Từ lúc vợ yêu của mày đòi ly hôn, mày đã chịu nghỉ ngơi chút nào chưa? Đêm nào cũng kéo nhau đi chơi, bạn mày sắp mệt chết rồi đó. Cô gái cau có, quát thẳng vào bạn mình, người vừa đồng ý ly dị vợ được 2 tháng. Kiểu người thất tình thôi phải không? Phải đi chơi, phải uống cho quên người ta chứ gì. Pauline Pin chen vào, vừa cười vừa trêu. Khi bị chọc rằng chắc đau lòng lắm lúc phải chia tay chị luật sư giỏi giang làm ở hãng luật tầm cỡ quốc tế, Phi Gia Cha lập tức liếc bạn mình một cái sắc lẻm. Không chỉ vậy, cô còn lắc đầu cãi mạnh, khăng khăng rằng bản thân chẳng hề buồn khi sắp chính thức quay lại đời độc thân. Cẩn thận chị vả vào miệng bây giờ, ai thất tình, không phải tao đâu nhé, dị đó he, làm như mạnh miệng lắm. Cái hôm chị đẹp nhà mày đòi ly hôn, người lau nước mắt cho mày chính là tao đó, là tao nè. Manasiri vốn định bỏ qua cho bạn khoe mẽ thêm chút nữa, nhưng suy đi tính lại, cuối cùng vẫn quyết định lật lại chuyện cũ. Cô nhớ rất rõ cái đêm cô út nhà pha cha ra tà côn bò tới nhà mình trong bộ dạng thảm thương. Hôm ấy, Phi Gia khóc đến mức như tim sắp nát, vừa khóc vừa nói yêu vợ, vừa trách móc đủ điều. Vậy mà mới 2 tháng qua đi, đứng vững lại được cái là giả bộ mạnh mẽ như chưa từng xảy ra chuyện đó. Đừng khơi lại nữa nha, coi như hôm đó tao bị ma nhập. Phi Gia Cha chống chế, khiến Pauline Pin bật cười vì nghe quá không thuyết phục. Ai nhìn hôm đó cũng tưởng cô bị ma nhập thật, nhưng chỉ có 2 người là được chứng kiến, cô và Manasiri. Trước mặt gia đình hay trước mặt vợ cô, Jun Calafat, thì đừng mong thấy cảnh đó. Ma nào nhập mà vừa khóc vừa nói yêu vợ đẹp của mình vậy má. Manasiri nhấn mạnh, nhắc lại từng chi tiết khiến người vừa chối ma nhập phải liếc bạn một cái sắc như dao. Ma nhập mà biết mê vợ hả hay gì? Một người bạn khác chen vào câu chuyện, và tất nhiên là bị Phi Gia Cha quánh ngoắt lại quát ngay. Im ngay, khoảnh khắc đó trông cô y như bị trời đánh. Muốn chối mạnh cũng chối không trọn, vì tất cả những gì Pauline Pin và Manasiri nói đều đúng cả. Đêm đó cô thật sự khóc, than trách, rồi nói yêu Jun cần là phát suốt cả đêm. Ba mẹ mày nói gì chuyện ly hôn? Nói gì được nữa? Phi Gia Cha đáp với vẻ mặt khó chịu đặc trưng của người không vui. Con dâu cưng muốn ly dị đến mức run rẩy như vậy, họ còn nói được gì ngoài chiêu theo. Con xin lỗi nữa chứ, bảo tại nuôi tao quen được chiều quá nên người đó mới phải khổ. Trời đất, nghe chưa? Chị ta gọi vợ mình là người đó kìa. Hai cô bạn nghiêng vai chạm nhau, cố ý nhấn mạnh chuyện Phi Gia Cha đổi cách xưng hô. Hôm đó, Pauline Pin nhớ rất rõ bạn mình bồn chồn đến mức nào. Chỉ cần nghe sơ qua tình trạng, từ một đàn em nằm chung với Jun cần là phát qua điện thoại, là sự lo lắng của Phi Gia Cha đã dâng trào lên ngay. Dù cả hai đã thỏa thuận chuyện ly hôn xong xuôi, nhưng nếu hôm nay chị luật sư kia có chuyện gì, thì tiểu thư Phi Gia Cha vẫn lo như cũ thôi. Người yêu nhau, đâu thể cắt đứt cảm xúc trong một sớm một chiều. Còn chưa kể lúc chị Gian bị tai nạn xe nhẹ nữa. Thời gian đó mày còn không cho người đó lái xe, ngoại trừ để mày chở. Lần đó Manasiri ở ngay hiện trường nên cô lấy ví dụ luôn. Chỉ nghe báo rằng xảy ra va chạm nhỏ, Jun Cần là phát thì khẳng định không bị thương chỗ nào, nhưng Phi Gia Trà vẫn không yên tâm. Cô bỏ hết mọi thứ đang làm rồi lao ngay đến gặp vợ, không chỉ xem tận mắt để chắc chắn không có vết thương nào, mà còn lôi vợ đi khám tổng quát ở bệnh viện cho bằng được. Và kể từ lần đó, Giang Lá Phát không được phép tự lái xe gần 2 tháng, chỉ vì vợ yêu không cho phép. Còn gì nữa ta? Pauline Pin hỏi, miệng cười đầy ẩn ý. Đủ rồi nha, cuối cùng người bị lôi ra chiêu là Phi Gia Cha phải giơ tay xin hàng. Nếu còn dám mạnh miệng, hai người này sẽ còn lôi cả tá chuyện mất mặt của cô ra kể không hết. Miệng thì hay lắm, cái kiểu cứng đầu, không biết mềm mỏng chút nào, bảo sao không bị đòi ly hôn. Sao cứ thích sát muối hoài vậy? Hôm đó còn an ủi tôi mà. Phi Gia Cha nhăn mặt, liếc Pauline Pin một cái đầy trách móc. Bạn thân mười mấy năm, hiểu rõ tính nhau, nên câu trách cứ này cô nghe hoài cũng quen. Hôm đó mày đang đau lòng, không an ủi sao được. Nhưng bây giờ đứng vững rồi thì tới giờ bạn thân sát muối chứ sao, bạn yêu. Bót cứng đầu tí không tốt cho quan hệ hơn à? Im lặng quan sát một lúc, Manasiri mới nhẹ nhàng hỏi. Trong lòng cô thật sự không muốn cặp này phải kết thúc hôn nhân vì lý do như vậy. Những người thân cận như cô và Pauline Pin đều thấy rõ cô út nhà này và chị luật sư tài giỏi kia yêu nhau đến mức nào. Trong suốt thời gian quen nhau, họ hợp nhau gần như mọi chuyện. Chỉ có một vấn đề, và đó cũng chính là vấn đề lớn nhất. Mẹ của Jun Cần là Phát hồi còn chưa cưới, chuyện này vốn đã là cái gai gây mâu thuẫn lặt vặt liên tục. Nhưng khi hai người chuyển từ người yêu thành vợ, sự căng thẳng đó lại càng nặng hơn. Cuối cùng, có một người chịu không nổi nữa, và người buông tay trước, chính là người đứng giữa. Tại sao tao phải mềm mỏng? Tại sao tao phải nhường? Gương mặt xinh đẹp nhăn nhó khi hỏi tại sao cái này, tại sao cái kia, nhìn vừa buồn cười vừa muốn véo má một cái. Phi Gia Cha và mẹ vợ không ai chịu thua ai, và đó là lý do chính khiến mối quan hệ giữa tiểu thư nhà tài phiệt hàng đầu Thái Lan và chị luật sư xuất thân trung lưu đi đến bước đường cùng. Vậy làm quá phụ đi nha. Pauline Pin bật quát bạn trước tiên. Có lúc Phi Gia Trà rất dễ thương, nhưng cũng rất thường khiến người khác phải mắng. Nếu cô bớt một vài tật xấu lại, thì chị Jun Chan của cô đã không cạn kiệt kiên nhẫn đến vậy. Pauline Pin nghĩ vậy, nhưng rồi cũng thấy hơi có lỗi khi thấy bạn mình mím môi, sắp khóc đến nơi, còn lên tiếng trách bằng cái giọng nhỏ xíu, đôi mắt tròn đã ươn ướt. Tụi mày lúc nào cũng bênh chị ấy, dù biết do tao phải chịu những gì, nhưng lúc nào cũng làm như lỗi chỉ có mình tao vậy đó. Nghe vậy, hai cô bạn trùng mặt xuống, cảm xúc đang lên cao cũng dần dịu lại. Phi Gia Cha nói đúng, việc ly hôn không phải do mình cô gây ra, có nhiều yếu tố khác chen vào.
Tình yêu của hai người không đủ để gánh hết mọi thứ, những người xung quanh cũng ảnh hưởng mạnh, và khi người đó lại là mẹ ruột thì mức độ càng lớn hơn nữa. Rồi, xin lỗi mà. Manasiri xoa nhẹ cánh tay bạn, giọng mềm lại hẳn. Tụi mày cũng biết mẹ chị ấy nói chuyện với tao khó nghe tới cỡ nào. Chưa đủ, còn lôi cả ba mẹ tao với anh trai tao vào mà trách nữa. Giả vờ tội nghiệp được một lúc, nhưng vừa có cơ hội kể tội mẹ vợ là phi gia cha tuôn ra không nể nang. Mẹ vợ thì kiểu đó, con dâu thì kiểu này. Thôi kệ, thế giới này đâu cần bình yên làm gì. Vì von như vậy cũng chẳng sai. Polenpin chưa từng thấy King Camon và cô bạn mình chịu nhún nhường nhau lần nào. Mỗi lần gặp lại y như rằng có đấu khẩu. Không nói thẳng thì cũng châm chọc, đã xói nhau đều đều. Người đứng giữa như chị Jun Trà cũng khổ lắm chứ bộ. Chỉ mình chị ấy khổ chắc. Ba mẹ với anh trai tao chưa từng đối xử tệ với tao như mẹ chị ấy. Tao được nuôi dạy đàng hoàng, đâu phải để bị cái bà già đó soi như trong trống. Tao cũng khổ muốn chết chứ bộ. Trời đất, nghe chưa? Gọi mẹ vợ yêu dấu là bà già luôn. Vợ cũ nhà cưng, làm ơn dùng từ chính xác dùm. Phi gia cha chu mối chỉnh lại, vừa nói vừa liếc xéo. Chưa ly hôn mà, Polenpin phản bác. Sắp rồi, coi đi. Cô khoanh tay gương mặt đầy khó chịu. Cái thái độ ấy khiến hai người bạn bật cười khúc khích. Khi nào? Mấy giờ? Manasiri hỏi sói, muốn biết chi tiết. Trước giờ cô chỉ nghe chuyện hai người đã đồng ý chia tay, chứ chưa nghe bao giờ sẽ ra kỳ giấy. Ba tao muốn trở qua lễ khai trương nhà hàng trước, không muốn có tin xấu ảnh hưởng. Phi gia cha vừa nhắc lời ba là đã bĩu môi. Đó là nhà hàng mới của tập đoàn IPC Group, sẽ khai trương trong vài tháng nữa. Phi gia cha là người trực tiếp phụ trách dự án. Vì sợ tin ly hôn có thể gây ảnh hưởng, ông Thanachai liền đề nghị con gái và con dâu chờ sự kiện xong rồi hãy làm thủ tục. Cả hai đồng ý. Thế nên Jun Trà Phát và Phi Gia Cha vẫn phải duy trì danh nghĩa vợ vợ, chỉ là move phòng riêng thêm một thời gian nữa, ít nhất khoảng 4 tháng. Rồi, cuối cùng đi uống không? Không đi thì tao đi một mình cho biết. Coi ai nói kìa, làm như gan lắm. Ai mà dám để mày đi một mình hả? Chị Jun Trà Phát chắc mất ngủ luôn ấy. Chị ấy mà mất ngủ á, đặt đầu xuống gối cái là ngủ say như bị tắt công tắc rồi. Cô buông lời như thế, trong lòng có chút bị chạm tự ái nhưng cô giấu đi để không ai nhìn ra. Hai cô bạn thì cứ nghĩ mỗi lần cô đi chơi tối về khuya, chị vợ sắp thành vợ cũ sẽ trông ngóng, ngồi đợi xem bao giờ cô về. Nhưng thực ra ngày nào cũng vậy, Jun Trá Phát đều ngủ trước, mặc kệ cô ra vào nhà giờ nào. Rồi, ai không lo thì kệ người ta, bọn tao lo, đi chung hết đây, có nói gì cũng vô ích. Phi Gia Trá tin chắc rằng chị vợ chẳng còn quan tâm mình nữa. Tính cố chấp của người kia thì ai cản nổi, thế nên cô chỉ đánh thuận theo dòng. Polenpin và Manasiri nhìn nhau khi cảm nhận được bầu không khí ngại ngùng buồn buồn bao quanh cô bạn. Tự ánh mắt đến nét mặt, rồi cái kiểu im bặt không nói gì. Nghĩ đến cảnh chị đẹp không yêu không lo cho cô nữa là buồn muốn xỉu. Nhưng khổ nỗi, tiểu thư con nhà giàu này lại nghĩ khác lời mình nói. Rồi thế này thì ly hôn thật được không trời? Sao lần nào mẹ đến cũng không báo cho con trước vậy? Cánh cửa nhà vừa mở ra đã kèm theo câu hỏi đầy không hiểu nổi. Jun Trá Phát đã nhắc bao nhiêu lần rồi, nếu định đến căn nhà này, chỉ cần báo trước một tiếng để cô ấy còn tìm cách tránh. Body hàng tá rắc rối kéo theo sau, nhờ con không có ở nhà thì sao? King Ca muốn biết rất rõ lý do của cái nguyên tắc đó. Jun Trá Phát là kiểu người yêu sự yên bình, ghét cảnh mồm năm miệng mười quăng lời khó nghe vào mặt nhau. Tránh độc là tránh ngay, không hề do dự, và chỉ cần báo trước một tiếng là đỡ được biết bao lần bùng nổ trong căn nhà đắt tiền này. Không biết cô ấy nói gì, năn nỉ kiểu gì, cái người chỉ giỏi trưng diện làm đẹp nguyên ngày ấy mới chịu tránh mặt, chịu lần đi đâu đó mỗi khi bà đến. Nhưng bà cũng chẳng quan tâm, quan trọng nhất mà bà ta nghĩ, cuối cùng Jun Trá Phát vẫn sẽ chọn mẹ trước. Con gái giỏi giang của bà không cấm mẹ vào nhà, mà lại chọn cách đẩy cô vợ nóng này ra khỏi tầm mắt. Thế thôi là bà thấy đủ hài lòng rồi, có gì đâu mà, nếu con không ở nhà thì mẹ gửi đồ lại cho giúp việc. Bà vừa nói vừa cười, rồi đưa cái túi vải đựng hộp đồ ăn cho con gái. Đừng lo, mẹ sẽ ngồi tán gẫu với con. Mẹ con chẳng buồn nói chuyện với cô ta nữa là. Mẹ à, đứa con gái cưng gọi một tiếng nghe như hết hơi. King Camon nhìn thấy gương mặt mệt mỏi của con thì mềm lòng ngay. Làm việc suốt cả tuần, mà con phải đứng giữa mỗi lần mẹ và vợ cô khẩu chiến thì ai mà chịu nổi. Thôi, hôm nay vì con, bà sẽ cố nhịn, kiềm chế, tử tế nhất có thể. Đang ở đâu rồi? Bị nhắc nhở, bà lập tức lảng tránh, giả vờ nhìn quanh tìm con dâu. Ban đầu chỉ muốn tránh bị rằng là phất mắng, nhưng nhìn mãi mà vẫn chẳng thấy vấn đề đâu, bà lại không nhịn được, đành châm chọc thêm, chết thế này mà vẫn chưa dậy à? Mẹ đã bảo Jun rồi, đừng để cô con gái giàu có bước chân vào cuộc đời này rồi làm vợ của con, chả mấy chốc con hối hận cho mà xem. Cưới xong hết rồi mà không có ai chăm sóc, không có ai hỗ trợ, lại còn chọn nhầm người. Cuộc sống thay vì dễ chịu hơn, giờ bà lại thấy con mình càng vất vả hơn. Hôm nay nghỉ mà, nếu mẹ không tới chắc con cũng chưa dậy đâu. Con mà dậy muộn à? Người mẹ phản đối ngay. Con gái bà có thói quen dậy sớm, dù ngày nghỉ hay ngày làm việc. Bà nuôi Jun Trá Phát bằng chính tay mình, biết rõ tính nết con. Lý do tranh luận chỉ để bảo vệ đứa trẻ chưa biết gì kia thôi. Nghĩ vậy bà lại thấy tức quá. Nếu con gái bà không cố chấp trong việc chọn bạn đời, chịu lấy người mà bà đã chọn, người vừa giỏi giang, vừa dễ thương, dịu dàng, lại có địa vị xã hội tương xứng, cuộc sống hẳn đã tốt hơn hiện tại nhiều. Mẹ có ăn sáng cùng con không?
Jun không muốn kéo dài cuộc tranh cãi, cô đổi câu hỏi sang chuyện ăn sáng trễ cùng nhau, vì nếu để bà xoáy thêm về giờ dậy của cô, chắc chắn sẽ còn nhiều phiền toái. Hơn nữa, cô không muốn nghe ai nói xấu Phi Gia Trà, nhất là khi người đó là mẹ mình. Ăn cùng ba rồi, con ăn luôn đi, mẹ hâm lại cho. Con tự làm được mà. Không sao, ngày nghỉ thì cứ nghỉ ngơi. Vợ con không lo cho được thì kệ nó, mẹ chăm được mà. Bà từng nói điều này nhiều lần, nhưng vẫn giữ quan niệm rằng vợ phải chăm sóc vợ của mình. Nhưng bà quên rằng Jun Trà Phát cũng là vợ của Phi Gia Trà. Dù là chồng hay là vợ của một người phụ nữ, Jun cũng không đồng ý quan niệm đó. Với cô, hai người đã đồng ý sống cùng nhau thì phải chăm sóc nhau lẫn nhau. Vợ con cũng phải đi làm chứ, đâu phải có nhiệm vụ chăm sóc mấy chuyện này đâu. Jun cũng không mong em ấy chỉ lo cho mình con đâu. Công việc gì, có nặng nhọc như con gái mẹ không? Đứa trẻ đó làm được gì ra hồn chưa? Người phụ nữ lớn tuổi hỏi với đầy thành kiến. Trong mắt Kim Ca Môn, Phi Gia Cha là đứa trẻ được nuông chiều quá mức đến hư hỏng, làm việc chẳng ra gì, không thể so sánh với con gái bà ta. Con bà có một cô vợ chỉ suốt ngày ăn diện, trôi nổi như vậy là một vết nhơ trong cuộc đời Jun rồi. Ôi, Jun lúc nào cũng mù quáng bảo vệ vợ, nếu chọn vợ không tốt thì thừa nhận đi chứ. Jun vừa định mở miệng can mẹ một lần nữa, nhưng chưa kịp nói, thì người đang là chủ đề tranh cãi lại đang đi xuống cầu thang, đúng lúc không hay biết gì cả. Hai mẹ con đang ngồi trên sofa nhìn đồng loạt. Chẳng bao lâu, cô gái nhỏ nhắn, tóc dài rối bù, mặt mộc trong trẻo, mặc chiếc váy ngủ 2 dây trắng hơi khoe da thịt, xuất hiện trước mắt. Phi Gia Cha vừa xuống nhà, vốn còn đang buồn ngủ, giờ tỉnh hẳn khi nhìn thấy khách đến. Nhất là khi ánh mắt dồn dập của bà mẹ buông lời trách móc, cảm giác bối rối trước đó biến mất, thay vào đó là sự bực dọc ngay lập tức. Cô tưởng hôm nay sẽ được nghỉ ngơi yên tĩnh, ai ngờ bị mẹ vợ phá tan khoảng thời gian hạnh phúc ấy. Mẹ tớ làm gì thế á? Câu hỏi thẳng thừng, thiếu lễ nghĩa, làm đôi mày người được gọi là mẹ nhíu lại. Gian nghe vậy, chậm rãi khép mắt, thở dài nặng nhọc. Chẳng bao lâu sau, phải nhún vai chịu trận. Người mẹ nhìn một cái, thấy vòng một của cô, hơi khó xử. Chào hỏi kiểu đó à? Người lớn hơn tiếp tục giọng lạnh lùng. Đồng thời, bà liếc từ đầu đến chân con dâu mà vô cùng khó chịu. Hành động đó khiến người bị nhìn bực tức đến bốc khói. Nhìn xem cách ăn mặc này, không có bộ nào tử tế à? Hay mấy cô con gái nhà giàu thích ăn mặc kiểu này hả? Ăn mặc kiểu này là kiểu nào? Kinh Ca Môn không nói ra, nhưng chỉ cần nhìn ánh mắt là đủ hiểu không hề có ý tốt. Con gái út nhà Pha Cha Gia chưa từng bị ai coi thường như thế bao giờ. Trong cả cuộc đời của cô, chỉ có người sinh ra Jun mới dám làm vậy. Con dâu này chỉ thắc mắc sao mẹ lại làm phiền thời gian nghỉ ngơi của chúng con thôi à? Phi Gia Cha đáp, kèm nụ cười gượng gạo. Cô cố không để lộ sự giận dữ tối đa. Vì trong trò chơi giữa mẹ vợ và con dâu, ai mất bình tĩnh trước là thua. Và con xin lỗi vì ăn mặc không được chỉn chu. Không biết mẹ sẽ đến nhà, khi chỉ có hai người bọn con, không cần quá kín đáo đâu ạ. Xấu xí, hổ thẹn, nhìn thật ghê tởm. Mẹ, Jun định ngăn mẹ không được nói năng xấu xa nữa, nhưng phải nuốt lời khi cô gái ngang ngạnh kia mỉm cười, nói ra điều gì đó chủ yếu để thỏa mãn bản thân. Chị Jun thích mà, chính chị ấy chọn cho con đấy, không hoàn toàn là nói dối. Việc Jun chọn cho cô là thật, nhưng là khi mối quan hệ còn ngọt ngào, chứ không chua chát như bây giờ. Đúng không, chị yêu? Người được hỏi hơi giật mình, mặt ngại ngùng nhưng vẫn gật đầu. Hành động này khiến Phi Gia Cha cực kỳ hài lòng, còn Kim Ca Môn thì gần như phải tìm lọ dầu gió trong túi để xoa. Trời ơi, tôi sắp mất rồi, thế mà tới giờ này cô mới dậy à? Nếu tôi không đến, không biết con tôi có được ăn gì không nữa. Ôi mẹ ơi, chị ấy tự tìm đồ ăn được mà, chị ấy còn kiếm cho con nữa đó. Cô bước khẽ lại gần hơn, gương mặt đẹp nở nụ cười giả tạo trong khi nói. Nếu mẹ không đến phá vỡ thời gian riêng tư của chúng con, chắc con gái giỏi giang của mẹ đã chiều vợ bằng cách bê bữa sáng muộn lên tận giường cho con rồi đó ạ. Phi Gia Cha nhếch môi cười khúc khích, càng thấy ánh mắt và biểu cảm khó chịu của mẹ vợ, cô càng muốn cười to hơn nữa, không muốn kiềm chế nữa. Không biết tự làm hay sao mà phải làm phiền con tôi. Lông mày cô nhíu lại, mỗi lần đối diện người lớn mồm mép độc địa này, phản ứng đó lại xuất hiện. Mỗi lời nói thốt ra đều khiến tai khó chịu. Không hiểu sao Jun lớn lên mềm mại, lịch sự, lại được nuôi dạy bởi người như thế, sao sáo rượu dữ vậy? Bà ta thực sự có bao giờ giúp ích được gì không? Mẹ Jun phá hỏng trọn vẹn kỳ nghỉ của cô. Ai mà ngờ chỉ đi lấy nước uống lại gặp bà già nhiều chuyện ngồi phơi mặt giữa nhà, nhìn cô với ánh mắt khinh bỉ, nói những lời khó nghe, và tệ nhất là người ở giữa chỉ đứng nghe mà không can thiệp. Không muốn tin rằng cô từng tin tưởng, trao cả cuộc sống cho người này chăm sóc. Không muốn tin rằng mình từng yêu Jun và tin tưởng sẽ vượt qua mọi khó khăn. Phi Gia Cha từng nghĩ, dù chuyện xấu gì xảy ra, cô sẽ luôn được bảo vệ bởi chị Jun, chứ không phải bị bỏ mặc như thế này. Nhưng thôi, nếu Jun không thể bảo vệ danh dự cho cô sẽ tự bảo vệ nó. Ôi, mẹ cũng, cô gái mỉm cười ngọt ngào, hơi nghiêng đầu, cử chỉ mà Kim Ca Môn ghét nhất. Với gương mặt đẹp đẽ và cả trăm mảnh khỏe, Jun đã mê mẩn hoàn toàn. Mẹ chưa từng chiều chồng sao? Chuyện bình thường của một cặp vợ vợ như bọn con mà, chị ấy hay làm lắm đó. Vậy là Jun lại chiều đứa trẻ này đến mức đó luôn sao? Chiều đến nỗi phải nhún nhường con gái nhà giàu như mất hết thể diện. Kim Ca Môn không muốn con gái mình dính líu đến dòng họ giàu có kiểu này. Bà nghĩ chắc họ nhìn dằn thấp hơn bản thân mình rồi. À, con gái mẹ còn chiều con hơn mẹ tưởng nhiều ấy chứ.
Fizacha nhìn thấy ánh mắt giận mình của đối thủ mà hả hê. Cô tiến lại gần vợ, cố tình kéo tay Jun dọc theo vai một cách mềm mại, quyến rũ, khiến người bị chạm tim đập nhanh vì vừa hồi hộp vừa ngại. Jun ngồi mà cứng hết cả người. Cả hai đều quá quen với cảm giác này, nhưng từ khi quyết định chia tay cách đây 2 tháng, Fizacha chỉ dám tiếp cận khi thật sự cần thiết và giờ là lúc trước mặt mẹ cô ấy. Vì vậy, mỗi lần cơ thể bị chạm, bất kể chỗ nào, cô ấy đều căng thẳng. Con ra lệnh gì chị Jun cũng làm hết mà. Người muốn chiến thắng dùng từ ra lệnh để làm khó chịu bà mẹ vợ khó ưa và hiệu quả khá tốt. Chỉ cần biết con gái bà bị vợ ra lệnh là bà tái mặt ngay. Chị Jun thích làm theo lệnh vợ chết đi được. Nói xong, Fizacha giả vờ cười khúc khích, còn bà mẹ mồm mép thì tức đến mức không biết chửi gì, chỉ đứng nghiến răng. Cảnh tượng này thật đã mắt vô cùng. Jun ngồi gục tay lên trán, im lặng như hết sức lực để can ngăn trận chiến. Đây là điểm tốt duy nhất còn sót lại. Fizacha nghĩ ít nhất vợ xấu tính của cô cũng không làm cô mất mặt trước bà già này. Jun chỉ nhắc nhở khi riêng tư thôi. Mẹ sẽ hâm nóng đồ ăn chứ á? Con nhờ mẹ lò giúp nhé. Khi nào con xong sẽ xuống. Trước khi cuộc chiến trong nhà căng thẳng hơn nữa, cô luật sư nhanh chóng cắt ngang, đứng dậy và không quên kéo cổ tay cô vợ cứng đau, bắt đi theo mình. Con gái út của gia tộc Pha Cha ra nhún nhường, không còn cứng rắn, nhưng khi đi ngang qua King Camon đang tức giận đến mức đỏ bừng gương mặt nhăn nheo, cô liền nở nụ cười khinh bỉ như người chiến thắng. Thay quần áo xong rồi xuống ăn cơm thôi. Hai người bước vào không gian từng là phòng ngủ chung, nhưng giờ đã trở thành phòng riêng của Fizacha. Ngay khi cánh cửa giấy khép lại, Jun nghe một giọng nhẹ nhàng, để người nghe không nhận ra đó là một mệnh lệnh. Tôi phải đi ăn cơm với mẹ cô à? Chắc sẽ được ăn ngon miệng lắm đây. Cách xưng hô mới vẫn khiến người nghe thấy nhói trong lòng. Trước kia cô gái này còn dịu dàng hơn nhiều, nhưng mọi thứ đã thay đổi từ khi quyết định ly hôn. Không còn cô bé xưng mình là em và gọi cô là chị Jun, giờ chỉ còn tôi và cô mà thôi. Không đói sao? Đừng bận tâm. Và một điều nữa, căn nhà này không phải chỉ của cô đâu. Muốn tiếp ai thì cũng nên thông báo cho tôi một tiếng. Đừng để bà già lắm mồm từ đâu chui vào rồi chửi chủ nhà liên tục như vậy. Bao nhiêu lần rồi đó. Fizacha, sao? Bà ta có thể chửi tôi, sao tôi không được chửi lại một lần hả? Fizacha vừa tức giận vừa buồn bã, cố hạ giọng để những người khác trong nhà không nghe thấy. Chỉ có tôi mới được phép bị chửi thôi sao? Khi cô thốt ra câu đó, đôi mắt đẹp pha lẫn buồn bã và thất vọng hướng thẳng về cô ấy. Jun đau nhói tim khi phải cúi đầu nhận lấy ánh nhìn ấy từ người cô yêu. Chị xin lỗi, mẹ tuổi đã cao, chị nói gì nhắc gì cũng khó lắm. Cô cố thuyết phục Fizacha không cãi lại, nghĩ rằng thế sẽ dễ dàng hơn nhiều so với việc sửa một người già cứng đầu, nhưng suy nghĩ đó chỉ khiến đối phương nổi cáu hơn. Vì cuối cùng, Jun vẫn muốn người trẻ hơn phải nhún nhường. À, nên mới đến đây chỉ bảo, nhắc nhở, ra lệnh với tôi đúng không? Em có mệt không khi mỗi lần gặp mẹ đều phải cãi nhau? Mệt chứ, tôi mệt với cô, cũng mệt với mẹ cô nữa, Jun. Nhưng rồi sao nào? Fizacha nghĩ thầm, người như King Camon mà gặp cô cứng rắn thế này thì còn giờ khóc giờ cười. Mẹ cô hư hỏng như vậy là vì cô nhún nhường quen rồi. Nhớ nhẽ, những gì không tốt, vô lệ hay điều người bình thường không làm, phải nói, phải nhắc. Nếu cô không làm, tôi sẽ là người làm đấy. Cãi nhau suốt thế này cũng mệt đầu lắm, chị chỉ chịu được trong môi trường đó có hạn thôi. Đó là lý do Jun không bao giờ trả ý mẹ. Cô luôn làm theo, nhường khi có thể, tránh khi có thể, hoàn toàn khác với Fizacha bà già lì lợm ấy suốt ngày gây sự với người nọ người kia. Có mẹ hư hỏng như vậy, cô còn dám hy vọng có cuộc sống bình yên sao? Không, bình thường Jun vẫn gọi cô là Nong Nin, em yêu, vợ yêu, nhưng khi gọi chỉ một cái tên ngắn gọn, nghĩa là cô đang giận. Giờ mặt cô đỏ bừng, tay nắm chặt như muốn kiềm chế cơn giận trong lòng. Cô giận vì mẹ cô bị chửi, nhưng khi tôi bị chửi, cô có từng giận như vậy không? Khi Fizacha nói, những giọt nước mắt mà cô cố kìm nén rơi xuống. Jun nhìn thấy, từ giận dữ chuyển sang sững sờ, rồi cảm giác tội lỗi tràn ngập, cô ấy lại làm em khóc thêm một lần nữa. Chị Jun giỏi mọi thứ, ai cũng ngưỡng mộ, sự nghiệp tốt, làm việc xuất sắc, được mọi người kính trọng. Chị Jun hoàn hảo ở mọi phương diện, cô nàng kiêu kỳ nói, giọng yếu ớt, nước mắt lấm lem trên gương mặt xinh đẹp. Nhưng biết không, với tư cách là vợ, là người đồng hành trong cuộc sống, chị Jun tệ thật. Tôi rất buồn vì đã chọn kết hôn với cô. Nếu quay lại được, tôi sẽ không quyết định như vậy đâu. Jun nghẹn lại, đôi mắt rực nóng. Cảm nhận nỗi đau từ sự thất vọng của Fizacha, cô cũng muốn khóc. Chuyện của họ đã đi đến mức này sao? Người từng thốt lời yêu thương ấy giờ lại nói rõ ràng rằng việc đặt cuộc sống vào tay cô là một sai lầm kinh khủng. Không chỉ có cô muốn ly hôn đến run rẩy đâu. Người lớn tuổi hơn muốn phản bác. Cô ấy chưa bao giờ thực sự muốn ly hôn như Fizacha hiểu. Lời muốn chia tay không phải xuất phát từ nhu cầu thật sự, nhưng tất cả đều không được thốt ra. Jun im lặng, lắng nghe những lời như dao cứa thẳng vào tim. Tôi cũng muốn ly hôn, nhưng nếu chúng ta ly hôn, mẹ cô sẽ hạnh phúc nhất trên đời. Thú thật là tôi không muốn điều đó xảy ra, vì điều đó đồng nghĩa cô hoàn toàn thua bà mẹ già lì lợm kia. Trong khi chúng ta chưa ly hôn, xin cô hãy làm một người vợ tốt trước nhé, Jun. Fizacha lau nước mắt, tiến sát đến, khoảng cách hai người chỉ còn vài tấc. Có thể đóng vai là người yêu nhau được không? Ít nhất trong lúc gia đình tôi đang ép cô phải ở lại một thời gian nữa, hãy làm như chúng ta vẫn còn yêu nhau một chút đi. Cô gái nhỏ tuổi hơn nở nụ cười mỉa mai, nụ cười mà Jun không hề thích.
Hãy để tôi làm cho mẹ cô cảm giác như tim muốn vỡ ra, dù chỉ trong chốc lát thôi cũng được. Con đưa bà về à? Tại sao con bé không vào nhà? Phong Phát thấy vợ mặt nặng mày nhẹ đi tới từ xa, ông đang đọc sách nên đặt sách xuống hỏi, đầy vẻ thắc mắc. Thường thì, nếu Jun đến đây, cô luôn ghé vào chào ông trước, nhưng lần này hình như cô còn chẳng tắt máy xe. Còn gì nữa chứ, chắc là vội vàng quay về để chiều chuộng vợ yêu của nó chứ gì. Nghe câu trả lời đi kèm giọng điệu bực tức, ông cũng hiểu ngay tình hình. Cái thái độ này chắc chắn là vừa cãi nhau với con dâu. Vậy thì việc con gái ông không xuống xe cũng chẳng còn gì đáng ngạc nhiên nữa. Tôi đã nhắc đi nhắc lại nhiều lần rồi là đừng có gây gổ với con bé đó nữa. Làm như vậy mãi, nhớ con mình chịu không nổi thì đừng có bảo tôi không cảnh báo trước. Con mình nó không hay nói, nhưng đến ngày nào nó không còn muốn gì nữa thì bà liệu hồn đấy. Từ vị trí người cha quan sát một cách trung lập, không nghiêng về bên nào, Phong Phát nhận thấy Jun luôn cố gắng giữ hòa khí với tất cả mọi người. Nhưng cái mong muốn chu toàn lòng người một cách thái quá đó dường như đang âm thầm gây hại cho mối quan hệ hôn nhân của con gái. May mắn là hai đứa vẫn có thể cùng nhau vun đắp đến tận bây giờ. Chuyện nhà của con gái, người làm cha như ông không rõ chi tiết lắm, nhưng ông đã cảm thấy rất an lòng khi thấy Phi gia cha và Dân vẫn yêu thương nhau thắm thiết như ngày nào. Mỗi khi có dịp gặp gỡ chúng, ông vẫn cảm nhận được sự ngọt ngào lan tỏa. Thật sự yên tâm biết bao khi mọi thứ vẫn như vậy. Với một người cha như Phong Phát, ông không mong cầu gì nhiều hơn việc được thấy cô con gái nghiêm khắc của mình được hạnh phúc, có thái độ thư thái và đôi mắt lại tươi sáng như xưa. Nụ cười rạng rỡ và tiếng cười vang vọng của Jun dường như chỉ xuất hiện khi cô ở bên Phi gia cha mà thôi. Ông lo rằng nếu có bất kỳ lý do gì phải chia lìa với người này, những điều tốt đẹp ấy cũng sẽ bị tước đoạt khỏi con của ông mãi mãi. Không hay nói sao? Ông biết cái gì mà nói nó không hay nói. Vừa lên xe cùng nhau, nó đã trách mắng tôi suốt cả đường đi rồi. Jun ngày càng trở nên hung hăng hơn từ khi kết hôn. Chính vì thế nên tôi mới không muốn nó cưới cái con nhỏ khó ưa đó. Kinh Ca muốn nghĩ đến đây lại một lần nữa nổi cơn thịnh nộ. Ngày xưa, làm gì có chuyện đứa con gái ngoan hiền của bà lại dám lên tiếng trách cứ mẹ bằng giọng điệu cứng rắn như thế. Từng lời nó nói ra thật khiến bà đau lòng không chịu nổi. Nào là bảo đừng gây khó chịu, đừng ăn nói không hay với Phi gia cha. Nguyên nhân khiến Nong Ninh có thái độ như vậy là vì mẹ đã bắt đầu trước. Thậm chí, nó còn nói rằng đừng tùy tiện đến nhà của nó và vợ. Nếu không có chuyện đại sự hay nguy hiểm chết người thì không cần ghé thăm. Chính nó sẽ là người về thăm bố mẹ. Ông xem đi, trước đây nó có bao giờ ngăn cản một cách rõ ràng, dứt khoát như vậy đâu. Thế mà giờ đây, nó lại lặp đi lặp lại nhiều lần, cứ như không muốn tôi đặt chân đến ngôi nhà đó nữa. Như thế thì sao không gọi là mê muội, đâm đầu đâm cổ được cơ chứ? Tôi thật muốn biết rốt cuộc con nhỏ đó đã làm những gì mà Jun lại có hành xáo như vậy. Trước kia, mỗi lần bà đến thăm, con nhỏ kia đều bị con gái bà đuổi đi khuất mắt. Nhưng hôm nay, chính bà lại là người bị đuổi đi. Càng sống lâu với nhau, con gái bà càng không theo như ý muốn của bà. Chẳng lẽ có gì sai trái nếu bà muốn gia đình đó tan vỡ sớm một chút sao? Kinh Ca Môn muốn đứa con gái ngoan ngoãn ngày xưa trở về, đứa con của bà ngày xưa không hề biết cãi lời. Từ khi kết hôn, lập gia đình, bà cảm nhận được Jun đã dám to tiếng với mình, dù sau đó nó có dịu lại, kèm theo nước mắt và những lời oán trách giả vờ. Nhưng hồi còn chưa có Phi gia cha, con bé đâu cần phải làm gì nhiều cũng luôn nhận được sự thông cảm. Điều đó khác hoàn toàn so với hiện tại. Bây giờ, đối với Jun, mẹ không còn là ưu tiên số 1 nữa rồi. Bị như thế cũng tốt thôi, và bà nên mang lời nói của con bé về mà ngẫm nghĩ kỹ lại đi, trước khi mọi chuyện trở nên quá muộn. Phong Phát cảnh báo với tất cả sự thiện chí, sự tĩnh lặng thường là điều đáng sợ nhất. Kinh Ca Môn cứ nghĩ mình hiểu con gái hơn ai hết, nhưng ông lại nghĩ vợ mình gần như chẳng hiểu Jun chút nào. Bà thậm chí còn không cảm nhận được nhiều dấu hiệu cảnh báo, mặc dù chúng đã được gửi đến nhiều lần rồi. Ông cũng vậy đấy, ông Phong Phát, không biết tại sao ông yêu cái con nhỏ con dâu đáng ghét đó làm gì, mà ông cũng không cần phải dọa tôi. Dù thế nào thì tình mẹ con cũng không thể dứt được. Cho dù Dân có không hài lòng đến đâu đi nữa, thì suy cho cùng, tôi vẫn là mẹ nó. Đúng, Nong Ninh là con nhà giàu, nhưng điều đó thì sai ở chỗ nào? Thích giao thiệp, tiệc tùng thì có gì sai? Chuyện tiêu xài sang trọng ấy à, đó là cuộc sống bình thường của con bé. Còn về chuyện ăn mặc, thời đại này rồi, tại sao bà lại phải bận tâm với những chuyện đó của người khác chứ? Tất cả những điều Phong Phát nói, Jun cũng từng nói tương tự, nhưng có chút khác biệt là cô dùng giọng điệu nhẹ nhàng hơn, dễ nghe hơn, và lý lẽ hơn là cảm xúc. Nhưng nói thật, chính vì như vậy nên những lời đó cứ lọt tai trái, xuyên tai phải, chẳng hề được Kinh Ca Môn mang ra suy nghĩ hay cân nhắc. Ông từng muốn bảo Jun hãy cứng rắn hơn một chút, nhưng con gái ông đã từ chối, bởi chỉ cần nó hơi lớn tiếng một chút thôi, mẹ ruột nó đã rơm rớm nước mắt, cảm thấy tủi thân, rồi oán trách đủ điều. Nhưng hiện tại, có vẻ như cô bé đó đã trưởng thành hơn rất nhiều, ít nhất là cũng dạn dĩ hơn trước. Cứ thế đi, hai cha con ông đúng là cùng hội cùng thuyền, nói giống nhau y hệt, thì đó là sự thật mà. Con nhỏ đáng ghét kia nó không phải là người phụ nữ tốt, cho dù giàu sang đến mấy cũng không hợp làm bạn đời của con mình, chẳng giúp đỡ, chẳng vun đắp được gì cả, vô phương cứu chữa. Đối với Phong Phát, ông nghĩ gọi như vậy mới đúng. Kinh Ca Môn đã quá bận chỉ trích đến mức không còn muốn tìm kiếm bất kỳ mặt tốt nào của Phi gia cha. Dù con dâu có làm gì đi nữa, bà cũng không bao giờ hài lòng. Lòng căm ghét tích tụ ngày càng nhiều bắt nguồn từ định kiến trong lòng, từ một điểm nhỏ bé rồi dần dần lan rộng. Ông không thấy có cách nào để cặp mẹ chồng, nàng dâu này hòa thuận được.
Và nếu Jun với Phi Gia Cha muốn có một cuộc sống hôn nhân suôn sẻ, không bị người ngoài quấy rầy, thì người đứng giữa cần phải dứt khoát hơn nữa. Jun đã đưa mẹ về nhà, căn nhà giờ chỉ còn lại một mình Phi Gia Cha. Cô gái đứng nhìn đĩa thức ăn trưa mà không cần thắc mắc cũng đủ biết ai là người chuẩn bị. Mỗi lần họ ở nhà cùng nhau, việc ngồi ăn cơm chung bàn chưa từng xảy ra. Nhưng dù là như vậy, cô vợ có bà mẹ khó chịu kia, người mà cô vừa cãi nhau cách đó khoảng 2 giờ, vẫn luôn lo liệu chuyện ăn uống cho cô. Như thường lệ, đĩa cơm rang kim chi được đem đi hâm nóng. Thực ra, Phi Gia Cha không muốn đón nhận đồ ăn do người phụ nữ kia làm chút nào. Cô có thể ra ngoài ăn hoặc gọi đồ giao tận nơi cũng được, nhưng đằng nào cô ấy cũng đã làm sẵn rồi, nếu ngỏ lơ thì thật lãng phí vô ích. Dù không muốn nhận, nhưng đôi khi cô vẫn phải hạ bớt sĩ diện xuống nếu cần thiết. Thân hình mảnh dẻ đứng dựa vào mép bàn, khoanh tay chờ lò xào sóng hoạt động. Đó cô bắt đầu miên man nghĩ ngợi khi có thời gian tĩnh lặng. Trong bếp chỉ có tiếng máy móc đang làm nhiệm vụ hâm nóng thức ăn, nhưng Phi Gia Cha không hề hay biết rằng người từng là người vợ yêu quý đã trở về sau khi đưa mẹ ruột về nhà và đang bước lại gần. Nong Ninh vẫn chưa ăn cơm mà. Giọng nói dịu dàng mà cô từng thích nghe vang lên từ phía sau. Người đang thất thần giật mình kinh ngạc, cô gái vội vàng quay phát lại nhìn. Lần sau không cần làm phần tôi đâu có yêu cầu cô làm. Trước đó, cả hai đã nói chuyện trong cơn giận dữ, nhưng khi thời gian trôi qua, sự bực bội đã bắt đầu lắng xuống. Phi Gia Cha đã bình tĩnh hơn đôi chút, nên cường độ lời nói cũng nhẹ nhàng hơn, kèm theo cả giọng điệu cũng dịu đi. Em thích cơm rang kim chi mà, đúng không? Vì em ấy thích nên Jun mới đích thân vào bếp làm, đó là tấm lòng của cô. Dù không nhận được lời cảm ơn, thậm chí lần nào cũng bị bảo là sau này đừng làm nữa, nhưng nếu có thời gian, cô vẫn sẽ làm như cũ. Ít nhất thì đối phương cũng được ăn món mình yêu thích. Kể cả việc em ấy chịu ăn chỉ vì không muốn bỏ phí đồ ăn thì cũng không sao. Thích, nhưng không cần làm, tôi tự đi kiếm ăn được. Sự rạn nứt xảy ra giữa hai người đã dẫn đến những điều này, sự từ chối mọi sự chăm sóc, không sẵn lòng đón nhận bất cứ điều gì mà người kia cố ý trao tặng. Kéo mẹ cô biết con gái cưng của bà phải vất vả vào bếp nấu ăn cho tôi ăn thì lại làm loạn lên nữa đấy. Người lớn tuổi hơn thở dài nhưng không đáp lại bất cứ điều gì. Cô chọn cách đi đến, lấy đĩa cơm rang kim chi ra khỏi lò xáo sóng rồi đặt lên bàn cho Phi Gia Cha. Phi Gia Cha định lên tiếng ngăn cản, nhưng đã chậm mất một nhịp. Cuối cùng, cô đành mặc kệ, vì không muốn nói chuyện thêm. Cô chỉ làm mỗi việc là ngồi xuống ghế một cách lặng lẽ. Ăn xong rồi chị phiền em ngâm đĩa vào bồn giúp chị nhé. Hôm nay người giúp việc nghỉ, lát nữa chị sẽ tự rửa. Miệng nói, hai tay cô lại bận rộn rót nước lọc vào ly. Jun không ngẩng đầu lên nhìn, nên cô không thấy được lúc này cô vợ xinh đẹp của mình đang chớp mắt lia lịa để xua đi cảm giác cay xè nơi khóe mắt. Phi Gia Cha ghét cảm giác đang dâng lên lúc này vô cùng. Sự quen thuộc giữa cả hai lại khiến cô nhớ về những chuyện trong quá khứ. Hình ảnh ngày xưa đột ngột chiếu rõ, những điều mà người chị xinh đẹp của cô từng nói, từng luôn nhắc nhở rằng phải làm thế này, phải làm thế kia, đều kích thích tuyến lệ của cô một cách mạnh mẽ. Nếu là trước đây, cô đã vui vẻ nhận lời với một nụ cười, và ánh mắt đầy vẻ chiều chuộng từ người kia cũng sẽ được gửi đến cùng với một nụ cười ấm áp. Nếu không kết hôn, liệu mối quan hệ có trở nên tồi tệ đến mức này không? Phi Gia Cha cứ mãi suy nghĩ như vậy lặp đi lặp lại. Nếu họ chỉ là một cặp đôi đáng yêu, chưa dọn về sống chung, liệu gia đình bên kia có thể hiện sự định kiến rõ ràng như vậy không? Nếu cô kiên nhẫn không đáp trả, liệu mọi thứ có đi đến bước đường này không? Vừa lỡ nghĩ như thế, thì người luôn yêu bản thân hơn bất cứ ai này lại có tiếng nói phản đối vang lên trong đầu. Sự kiên nhẫn của con người luôn có giới hạn. Suốt thời gian qua, đâu phải cô không hề nhẫn nhịn. Cơn giận bùng phát hôm đó không phải lỗi của cô. Nó có thể trở nên dữ dội hơn vì một bên không chịu im lặng như mọi khi. Nhưng mẹ của Jun không có lý do gì để ăn nói tệ bạc với cô. Cuối cùng, Phi Gia Cha vẫn giữ vững quan điểm rằng việc cô đứng lên đáp trả bà già lắm lời và đẩy giấy định kiến đó là điều nên làm. Đừng quên nói với bà già lắm lời kia rằng ở ngôi nhà này, cô hầu như là một người giúp việc, còn tôi thì chẳng làm gì cả vì tôi chẳng biết làm gì hết. Jun im lặng, đặt ly nước lạnh ngắt xuống bàn, quay lưng đi cất chai nước mà không nói thêm một lời nào. Phi Gia Cha cũng ngồi chống cằm nhìn bóng lưng nhỏ bé của đối phương trong im lặng. Không lâu sau, đôi mắt không nghe lời kia của cô bắt đầu không yên. Nó dần dần lướt qua để quan sát từ mái tóc dài màu tối được cột gọn thành đuôi ngựa, chiếc cổ trắng ngần, đến bộ trang phục đơn giản là áo thun tay dài và quần vải màu nâu. Trang phục nhìn rất thoải mái, đúng là đồ mặc ở nhà, và trong mắt cô, nó trông vô cùng đẹp. Nói thật, việc cô tự tìm cách tiếp cận người có thế giới nội tâm cao và ít nói như Jun nhiều năm về trước là vì cô chị này có khuôn mặt đẹp, dáng người cân đối và sạch sẽ. Hình thức bên ngoài khá hợp ý cô, và khi được trò chuyện, cô càng cảm thấy đối phương đáng để khám phá. Cô rất thích những người không giỏi ăn nói, nhưng nếu được gọi chuyện về chủ đề họ quan tâm, cuộc trò chuyện sẽ kéo dài không dứt và ánh mắt họ sẽ rực sáng. Cô thành thật thú nhận, vào khoảng thời gian đó, cô đã hoàn toàn đổ gục trước sự mọt sách của người phụ nữ sở hữu khuôn mặt xinh đẹp tuyệt trần này. Chị làm việc ở phòng làm việc đây. Cô làm gì, làm ở đâu thì tùy cô. Việc thể hiện sự không quan tâm, không để ý này, người đang bị đòi ly hôn cho rằng đó là hành động vô cùng thích đáng và hợp lý. Điều đó cho thấy rõ ràng rằng người sắp trở thành vợ cũ không còn giữ vị trí quan trọng đến mức cô phải biết rõ mọi diễn biến hàng ngày của đối phương. Nhưng mà cuối tuần cũng phải làm việc nữa à? Thế nhưng, Phi Gia Cha vẫn không thể không trách móc đôi chút.
Không phải vì làm việc quá sức hay sao, mà lần đó cô ấy đã ngất xỉu, khiến cô phải đưa đi kiểm tra sức khỏe tỉ mỉ đến mức bị bạn bè lấy chuyện đó ra chọc ghẹo cho đến tận bây giờ. Lo lắng cho cô bé quá trời, phải đưa đi kiểm tra kỹ càng, không thì ngủ không yên đâu. Ai dám bắt cô bé của cô Nin làm việc nặng là phải bị xử lý hết. Polenpin và Mana Siwi cứ thay phiên nhau trêu chọc như thế. Những người không có cô vợ yêu quý thì hiểu được gì. Ngày nào hai cô bạn gái đó có vợ, cô sẽ đòi lại hết. Chỉ là tò mò thôi, cô có làm việc đến chết đi nữa thì cũng chẳng ai nói gì đâu. Vừa lỡ thể hiện sự quan tâm chưa được bao lâu, Fizacha đã nhận ra mình vừa làm một điều đáng xấu hổ. Cô chớp mắt liên hồi rồi vội vàng chữa lời. Còn người kia vẫn chưa nói ra lời nào, chỉ đứng nhìn người nhỏ tuổi hơn cúi gằm mặt xuống. Chỉ có một chút việc còn tồn đọng thôi, không nhiều đâu. Nếu Nong Nin muốn làm gì hoặc muốn đi đâu, cứ gọi chị nhé. Fizacha ghét việc người kia vẫn nói những lời này như cũ, hệt như lúc họ còn chưa quyết định ly hôn. Dù công việc có bận rộn, nhiều đến đâu, nếu ngày nghỉ cô muốn làm gì đó cùng Jun, người kia cũng đều sẵn lòng chiều theo mọi thứ. Hiện tại, dù bầu không khí giữa hai người đã ở mức tồi tệ, nhưng người lớn tuổi hơn lại cư xử như thế không có gì thay đổi, không có gì sai lệch cả. Không cần thiết, chị cứ nói trước thôi, phòng khi em cần chị. Tin Jun đau nhói khi nghe lời từ chối thẳng thừng từ đối phương. Mặc dù cô đã nghe điều đó thường xuyên trong thời gian gần đây, nhưng vẫn không thể làm quen được. Fizacha im lặng, cũng không nhìn mặt cô gái chỉ tập trung vào đĩa cơm trưa của mình. Jun bèn chuẩn bị bước ra khỏi khu vực bếp, nhưng cô đi được vài bước thì những điều còn vướng mắc trong lòng, những điều muốn nói với vợ, đang níu giữ cô lại, buộc cô phải dừng chân. Chị xin lỗi thay mẹ nhé, nếu mẹ đến đây nữa, chị sẽ lập tức đưa bà đi ngay. Cô có biết tại sao mẹ cô lại thích đến nhà chúng ta không? Jun im lặng, Fizacha bèn nói tiếp, vì bà ấy muốn cãi nhau với tôi đấy. Nong Nin không cần phải ra khỏi nhà nếu mẹ chị đến đâu nhé, chị sẽ tự đưa bà đi nơi khác. Trước đây, Jun chưa bao giờ muốn người nhỏ tuổi hơn phải là người bỏ chạy, dù muốn nghỉ ngơi trong chính căn nhà của mình nhưng lại phải đi nơi khác chỉ vì mẹ vợ ghé thăm. Người lớn tuổi hơn đã cố ý tránh bằng cách tự mình đưa mẹ đi chỗ khác, nhưng Fizacha lại nhiều lần không chịu nhượng bộ. Nếu cô làm vậy, thì cái bà già lắm lời đã sinh ra cô sẽ lại suy diễn lung tung rằng tôi đang dùng quyền lực để áp bức con gái bà. Vì căn nhà này do bố tôi mua tặng làm quà cưới, nên cô không bỏ ra một xu nào thì tôi có quyền làm gì cũng được, muốn đuổi cô đi như đuổi chó đuổi mèo cũng được. Nhưng đúng là chị không hề bỏ ra một xu nào để mua căn nhà này thật mà. Chị Jun, đừng có nói mấy lời ngớ ngẩn đó nữa. Vốn đang bực bội, đoán định suy nghĩ của mẹ chồng, Fizacha chợt nghe thấy người đang ở vị thế vợ đang chờ ký đơn ly hôn nói ra câu đó, cô lập tức trừng mắt nhìn. Không chỉ vậy, Fizacha còn buông lời của trách người vừa nói những câu không lọt tai, nhưng Jun lại bật cười như thể đó là một chuyện vui vẻ hài hước. Dù là lúc nào đi nữa, điều mà Nong Nin của cô ấy ghét nhất chính là việc cô ấy có suy nghĩ như thế này, suy nghĩ rằng hai người họ không hề ngang bằng nhau. Ngay cả khi đang căng thẳng, cô gái trước mặt vẫn lỡ lời quát cô ngay lập tức. Em ấy vẫn là người đó, người không muốn cô ấy tự hạ thấp giá trị bản thân chỉ vì sự khác biệt một trời một vực về địa vị xã hội và tình trạng tài chính. Chị đùa thôi mà, cô ấy vừa nói vừa cười thật ngọt ngào. Hành động và thái độ đó khiến người đang giận dữ, vừa trừng mắt nhìn cô lúc nãy, phải vội vàng né tránh ánh mắt vì lỡ rung động trước nụ cười mà cô đã yêu suốt nhiều năm qua. Thế tối nay bố mẹ có rủ ở lại ăn cơm không? Theo truyền thống của gia đình Fachaza, mỗi tuần nếu có thời gian rảnh, họ sẽ cùng nhau dùng bữa. Thường thì họ chọn một ngày cuối tuần mà mọi người đều có thể sắp xếp được. Vì vậy, Jun hỏi theo thói quen. Mời như mọi tuần thôi, cô không muốn đi thì khỏi đi, tôi sẽ đi một mình. Không biết cách nói chuyện này có phải đã trở thành thói quen của Fizacha hay không, bởi suốt 2 tháng qua, em ấy luôn đáp lại như thế mỗi khi cô hỏi. Chị chưa từng nói là chị không muốn đi mà. Bố mẹ tôi sẽ không trách đâu, họ biết chúng ta sắp ly hôn mà. Cô không cần phải giả vờ yêu đương như khi ở trước mặt gia đình cô đâu. Tự nói ra những lời này, Fizacha cũng cảm thấy đau nhói. Nhưng dù như vậy, cô vẫn luôn nhắc đi nhắc lại sự thật chắc chắn sẽ xảy ra. Cô muốn nhắc nhở chị rằng một ngày nào đó cuộc hôn nhân của mình và Jun phải chấm dứt, vì đối phương không cần một người vợ hung hăng, dám mắng chửi mẹ mình không chút kiêng nể. Chúng ta chưa ly hôn mà, chị không được đi ăn với bố mẹ vợ sao? Tùy cô thôi. Fizacha cắt ngang rồi lại cầm cúi ăn cơm trong im lặng, mong che giấu nỗi buồn sâu kín. Jun đăm chiêu nhìn cô vợ trẻ, chăm chú quan sát phong thái và cử chỉ đã mềm mỏng hơn thấy rõ. Về bản chất, Fizacha không phải là người lúc nào cũng nói lời châm chọc. Cô con gái út của nhà Fachaza được nuôi dưỡng nuông chiều và lớn lên rất tốt. Cô gái này vừa lịch sự, dịu dàng, lại còn biết thông cảm với người khác. Jun chỉ mới thấy một mặt khác của em ấy khi cãi nhau với mẹ của mình. Họ đã yêu nhau nhiều năm, nhưng Fizacha chưa từng nói những lời như thế với bất kỳ ai để cô nghe thấy. Khi em ấy đáp trả bằng những lời khiến người bị mắng phải há hốc mồm, chính cô cũng rơi vào trạng thái tương tự. Cô hiểu rõ cảm giác hết kiên nhẫn là như thế nào. Từ một đứa trẻ đáng yêu, một đứa trẻ được người lớn yêu quý, em ấy đã trở thành một người sẵn sàng trút những lời cay nghiệt lên người khác không chút ngần ngại. Tất cả những điều đó đều do cô ấy và mẹ cô gây ra. Sẽ tốt hơn biết mấy nếu Fizacha được ở bên những người thấu hiểu và tôn trọng em ấy. Jun vừa muốn buông tay em ấy, nhưng một mặt khác lại ích kỷ muốn giữ em ấy bên cạnh. Nhưng nếu cô vẫn không thể giải quyết được hành xáo của mẹ mình một cách tốt hơn, cô sẽ không có quyền đòi hỏi bất cứ điều gì, cũng như không thể mặt dày đến xin cơ hội từ gia đình Fizacha.
Jun sẽ bảo vệ con gái của bố như thế nào? Nong nên không phải là người chịu khuất phục, con bé không để ai bắt nạt một chiều, điều đó đúng, nhưng tinh thần của con bé cũng không chịu nổi nếu cứ phải đối mặt với những chuyện như vậy mãi đâu. Hôm đó, ông Thanachai đã nói với thái độ lịch sự và điềm tĩnh, không hề xen lẫn chút bực bội nào trong suốt cuộc trò chuyện. Jun luôn được gia đình pha cha ra yêu mến và tôn trọng với tư cách là con dâu, nhưng vì thấy vấn đề ngày càng trở nên nghiêm trọng, từ chỗ nghĩ rằng nên để chúng tự giải quyết, họ dần không thể làm ngơ được nữa. Lý do chính là vì cô con gái yêu quý của họ đang bị đối xử một cách vô cảm, và người lẽ ra phải bảo vệ lại không làm tốt nhiệm vụ của mình. Cuộc nói chuyện thẳng thắn hôm đó đã diễn ra vì lẽ đó. Bố đã từng nói rồi, nếu ngày nào Jun không còn yêu thương, không còn muốn chăm sóc Nong Nin nữa thì hãy trả con bé về cho bố và mẹ. Bố hy vọng Jun hiểu được lòng dạ của một người làm cha làm mẹ. Lời nói của người đàn ông lớn tuổi vẫn còn vang vọng trong đầu cô cho đến tận bây giờ. Không yêu, không muốn chăm sóc sao? Có lẽ cô đã thực sự thể hiện những hành xử của một người không yêu thương, không muốn chăm sóc Fizacha. Dù trong lòng muốn phản bác, nhưng những hành động đã qua có lẽ rất khó để tin tưởng. Ngon không em? Người nhỏ hơn chắc là đang đói, vì đã gần 2 giờ chiều rồi. Em ấy đang cắm cúi ăn cơm không hề để ý đến cô ấy. Chính cô ấy là người cúi xuống hỏi gần bên bằng giọng nói khe khẽ, còn kèm theo nụ cười híp mắt. Fizacha ngẩng đầu lên đối diện với những điều này, bất ngờ đến mức khựng lại. Ăn nhiều vào nhé, không cần sợ mập đâu. Jun đưa tay lên đặt trên đỉnh đầu Fizacha, vuốt nhẹ nhàng. Người nhận lấy sự đụng chạm dịu dàng quen thuộc ấy ngồi yên bất động. Nong Nin nhỏ xíu xiu à. Một nụ cười nhân hậu được gửi đến, ánh mắt tràn đầy sự chiều chuộng lộ rõ không hề che giấu. Và tất cả những điều đó suýt chút nữa đã khiến người nhận được rơi nước mắt. Cô thực sự rất nhớ chị Jun. Chị Jun mà cô yêu tha thiết và đã yêu suốt bấy lâu. Họ đang nói chuyện gì vậy mẹ? Sao mà căng thẳng vậy à? Fizacha vô cùng tò mò, cô muốn tham gia vào cuộc trò chuyện, nhưng cha cô nhấn mạnh rằng ông muốn nói chuyện riêng với con dâu. Đó là lý do cô con gái cưng phải ngồi tựa sát, ôm ấp và dụi đầu vào mẹ như một cô mèo nhỏ nũng nịu, vừa nhìn chăm chăm hai người đang khoanh tay nói chuyện bên hồ bơi lúc này. Các khai liếc nhìn cô gái 27 tuổi, dù đã kết hôn lập gia đình, nhưng khi ở bên bà, con bé vẫn luôn là một đứa trẻ đáng yêu. Nụ cười yêu thương nở rộ trên khuôn mặt bà. Bà đưa tay lên vuốt đầu, khiến con gái nhắm mắt tận hưởng sự dịu dàng từ người sinh ra mình. Muốn biết thì con cứ hỏi con bé đi, chắc chắn sẽ có câu trả lời hơn là hỏi bố con đấy. Bà đề xuất cách đơn giản nhất cho con gái rồi cười khẽ trong cổ họng. Bà biết rõ rằng việc trò chuyện với vợ có lẽ là lựa chọn cuối cùng mà Fizacha muốn thực hiện. Thật đáng tiếc và buồn bã khi mọi chuyện lại như vậy. Từ một cặp đôi yêu nhau nồng thắm, họ đã biến thành một cặp chuẩn bị ly hôn, cố gắng né tránh mọi cuộc trò chuyện hết mức có thể. Thôi, con không muốn biết nữa, cô gái lẩm bẩm, thể hiện rằng muốn biết những chuyện có vẻ là bí mật giữa bố vợ và con dâu. Cô thật tiếp tục sống trong sự tò mò còn hơn. Chắc là chị ấy không bị mắng gì đâu, ha? Người mẹ chỉ biết thở dài vì cái thói cứng miệng nặng lời. Rõ ràng là lo cho người kia lắm, nhưng cứ phải giả vờ không quan tâm, không để ý mãi. Lo thì cứ hỏi đi, nếu chị Jun của con thực sự bị mắng, con có cơ hội xử lý bố con nữa. Sao bố lại dám mắng cô vợ yêu quý của con được chứ? Vợ yêu quý gì mà vợ yêu quý chứ ạ? Cô phản bác bằng giọng lý nhí, vẻ mặt xịu xuống. Hành động đó lập tức khiến người mẹ bật cười. Các khai bắt đầu suy nghĩ kỹ lưỡng rằng cô con gái út của mình đã thay đổi từ một đứa trẻ thẳng thắn, cảm thấy thế nào thể hiện ra như thế thành một người miệng không khớp với lòng từ bao giờ. Phải chăng là sau khi bị Jun đề nghị ly hôn? Mẹ hỏi con một câu được không? Giọng điệu nghiêm túc khiến người đang tựa đầu trên vai bà dần dần nhổm dậy, ngồi thẳng lưng. Cô nhìn vào mắt mẹ, đồng thời gật đầu chấp nhận lời thỉnh cầu. Nong Nin thực sự sẽ ly hôn phải không? Fizacha khựng lại trong giây lát, ánh mắt cô dao động rõ rệt khi nghe câu hỏi. Trái tim cô cũng hụt hẫng. Dù hàng ngày cô luôn nói, luôn nhắc nhở, luôn nghĩ về chuyện ly hôn, nhưng khi bị hỏi đến, cô chưa bao giờ có thể tỏ ra bình tĩnh như thể chuyện này chỉ là một vấn đề nhỏ và sẽ sớm vượt qua. Hoàn toàn không phải như vậy. Việc chia tay Jun là một vấn đề lớn trong cuộc đời cô. Cô đã khóc không biết bao nhiêu lần, vừa giận dữ, vừa tủi thân, vừa đau lòng. Cô gái đã chìm đắm trong những cảm xúc này kể từ khi người kia mở lời đề nghị ly hôn. Trước đó, đâu phải cô hoàn toàn hạnh phúc, đâu phải không có muộn phiền. Việc có vấn đề với mẹ vợ chắc chắn đã gây ra sự khó chịu và tạo nên gánh nặng. Nhưng khi người mà cô chọn làm bạn đời lại dễ dàng giơ tay chịu thua, Jun quyết định chấp nhận ly hôn để chấm dứt vấn đề dài dẳng. Chính vì thế Fizacha cảm thấy tức giận, tủi thân và đau khổ tăng gấp bội. Cô cứ nghĩ rằng nếu người vợ của cô cố gắng vun đắp mối quan hệ này, cố gắng duy trì tình trạng hôn nhân, thì có lẽ cô đã không cảm thấy tồi tệ đến mức này. Trong suốt thời gian yêu nhau, một điều cô nhận thấy và cảm nhận được là Jun là người có sức chịu đựng và sự kiên trì vô cùng lớn. Khi đã đặt ra mục tiêu, cô ấy sẽ leo lên, tìm kiếm mà không hề nản lòng. Nhưng không hiểu sao với chuyện của cô, chị ấy lại đánh mất chính bản thân mình ở điểm này. Vậy thì làm sao cô có thể không nghĩ rằng chị ấy đã hết yêu? Người còn yêu sẽ cắt đứt vấn đề bằng cách vứt bỏ cô sao? Đêm đó, cô đã hỏi người kia câu hỏi này. Tại sao chị Jun lại bỏ rơi em dễ dàng như thế? Và câu trả lời chỉ là sự im lặng. Con vẫn yêu chị ấy, vẫn yêu rất nhiều. Nhưng bắt con níu kéo, mè nheo không chịu ly hôn, hay van xin để thử cố gắng giải quyết vấn đề cùng nhau thêm một lần nữa thì con không làm đâu. Nói đến đây, cô im lặng, cười gượng gạo rồi cúi gằm mặt xuống để che giấu cảm xúc yếu đuối.
Việc chị ấy dễ dàng đầu hàng trong chuyện của bọn con thực sự khiến con rất thất vọng. Đôi khi chúng ta nghĩ rằng điều người khác làm là dễ dàng, nhưng sự thật có lẽ không phải vậy đâu con. Cả Khai vuốt đầu con gái, mỉm cười dịu dàng và nhìn cô bằng ánh mắt ấm áp. Mẹ không mong Nong Ninh hiểu và thông cảm cho Jun ngay lập tức. Con không muốn mạnh mẽ, không muốn nhẫn nhịn cũng không sao, vì con gái mẹ đã phải chịu đựng quá nhiều rồi. Nhưng nếu hai đứa chịu nói chuyện với nhau, nói chuyện nhiều hơn nữa, mọi thứ có lẽ sẽ tốt hơn. Từ khi quen nhau, một thói xấu của Jun là không bao giờ nói thẳng. Chị ấy không hay nói ra những gì mình nghĩ, những gì mình cảm nhận. Con đã than phiền nhiều lần và chị ấy cũng đã sửa đổi, nhưng vẫn chưa khắc phục được hoàn toàn. Cô gái hít một hơi sâu trước khi nói tiếp. Hôm đó, chị ấy đã nói, chúng ta ly hôn được không? Sống thế này không chịu nổi được nữa đâu. Chị ấy chỉ nói như vậy. Khi con hỏi ai không chịu nổi, là chính chị ấy không chịu nổi, hay là con trông có vẻ không chịu nổi? Đêm hai người nói chuyện, căn nhà lớn chìm trong sự im lặng, bầu không khí ngột ngạt đến mức gần như không thể thở được. Khoảnh khắc Jun nói ra điều không biết đã được cân nhắc kỹ lưỡng bao lâu, Phi Gia Cha cảm thấy như thế giới sụp đổ trước mắt. Từ trước đến nay, hai người chưa bao giờ đề cập đến chuyện chia tay. Dù cãi nhau bao nhiêu lần, dù có bực tức, giận dữ đến mấy, cũng chưa từng có ai lỡ lời nói ra điều đó. Họ coi đó là câu cấm kỵ mà cả hai đều ngầm hiểu. Việc bị hỏi có nên ly hôn không đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý. Cô đã suy nghĩ đủ điều, ta nghĩ rằng Jun không còn muốn có cô bên cạnh với tư cách là vợ nữa. Chị Jun trả lời rằng cả con và chị ấy, chúng con đều không thể chịu đựng nổi khi sống với nhau nữa. Nếu lời đề nghị ly hôn là vì thương xót, thông cảm, hay lo lắng cho cô vì bị mẹ chồng đối xử tệ bạc, Phi Gia Cha có lẽ đã phản đối việc chia tay lần này. Cô sẵn lòng cắn răng chịu đựng vì cô yêu quá nhiều, đồng thời kiên quyết khẳng định sẽ không ly hôn. Họ cần phải nắm chặt tay nhau và cùng nhau vượt qua vấn đề này. Nhưng khi người kia nói rằng chính bản thân chị ấy cũng không thể nhẫn nhịn được nữa, điều đó có nghĩa là chị ấy cũng muốn dừng lại. Lý do không chỉ vì cô là biến số chính, Jun cũng muốn chấm dứt những chuyện điên rồ mà cô đang phải đối mặt. Vì lý do đó, Phi Gia Cha chỉ biết gật đầu chấp nhận, dù trái tim cô như bị xé thành từng mảnh. Sự tiếc nuối và tủi thân chất chồng, trộn lẫn với cảm giác bực bội. Kết quả là những gì đã thấy, cô vừa cứng miệng, vừa miệng không khớp với lòng, nói một đằng những cảm nhận một nẻo. Nhiều cảm xúc tiêu cực dồn dập, và đó là ngòi châm cho sự rạn nứt giữa cặp vợ vợ này. Mẹ thấy Nong Ninh vẫn còn yếu nên mẹ mới hỏi cho chắc chắn. Nhưng nếu mọi thứ quá tồi tệ, mẹ sẽ không phản đối nếu con ly hôn. Nếu Nong Ninh đã quyết định, mẹ sẽ tôn trọng mọi quyết định của con. Con cảm ơn mẹ. Bố con cũng từng nói rằng Jun có lẽ không thực sự phù hợp để chăm sóc con gái ông ấy. Khi kết hôn với chị Jun, con không muốn mình là người chỉ biết nhận thôi. Con cũng muốn chăm sóc chị ấy nữa. Nhưng con phải chấp nhận rằng vợ con đã giải quyết vấn đề với bà Kim Camon không tốt. Cả mẹ và bố đều hy vọng Jun sẽ làm tốt hơn thế. Không ai muốn thấy con gái mình bị người khác bắt nạt. Dù bà và chồng yêu thương Jun như con ruột, nhưng cuối cùng, nếu không thể tiếp tục, họ cũng phải chấp nhận. Thật đáng tiếc khi một người tốt như Jun lại thiếu sót ở điểm này. Mẹ luôn nói với con rằng không ai là hoàn hảo mà. Các Khai lắc đầu, rõ ràng là bản thân đang giận dữ, đau khổ và tủi thân, nhưng khi nghe mẹ mình chỉ trích vợ, cô lại vội vàng chữa lời cho con bé. Tâm lý kiểu như, chỉ có mình cô được trách móc thôi, người khác tuyệt đối không được nói xấu chị Jun của cô. Yêu tha thiết đến mức này, nếu ngày đặt bút ký vào tờ đơn ly hôn thực sự đến, không dám nghĩ đến cảnh cô công chúa nhỏ của nhà Pha Cha gia sẽ ra sao. Nếu con bé xin con một cơ hội nữa, Nong Ninh sẽ cho không? Mặc dù điều đó khó xảy ra, nhưng giả sử nó thực sự xảy ra đi. Cô gái ngẫm nghĩ một lát, chắc là không đâu mẹ. Khi chị ấy đòi ly hôn, trái tim con không chỉ bị rạn nứt mà còn tan vỡ thành từng mảnh. Con không thể tin được chị Jun lại nói ra những lời đó. Không sao cả, dù Nong Ninh quyết định thế nào đi nữa, cả mẹ, bố và anh Nai sẽ luôn ở bên con. Mẹ nhắc nhở bố giúp con nhé, đừng mắng chị ấy nhiều quá. Chỉ là một người muốn ly hôn, muốn chia tay, đó là chuyện bình thường mà. Được rồi, mẹ sẽ nói chuyện với bố con. Bữa tối cả gia đình cùng nhau dùng bữa diễn ra với những lời trò chuyện râm ran. Jun âm thầm quan sát và lắng nghe cuộc đối thoại giữa cô vợ xinh đẹp với gia đình. Lời nói của họ thật dễ nghe, dịu dàng, nhẹ nhàng, cả về từ ngữ họ chọn dùng lẫn giọng điệu. Phi Gia Cha của thực giống như một nàng công chúa trong ngôi nhà này, sự so sánh đó không hề quá lời. Cô gái được cả bố, mẹ và anh trai chăm sóc, nâng niu hết mực. Chính vì lẽ đó, Jun cảm thấy vô cùng có lỗi khi mẹ ruột của mình lại luôn buông lời miệt thị con gái út của nhà Pha Cha gia mỗi khi có cơ hội. Người nhà Pha Cha gia luôn tôn trọng cô. Mặc dù không lâu nữa cô sẽ trở thành người ngoài, nhưng hai vị trưởng bối là bà Các Khai và ông Thana trai vẫn đối xử tốt với con dâu như trước. Chỉ có Nai Phắc Kha Pha Kin, con trai cả, là thể hiện thái độ khác biệt. Chàng trai điển trai này bực bội thay cho em gái. Từ khi biết công chúa nhỏ của gia đình bị đòi ly hôn, anh ta đã nổi trận lôi đình. Trước đây, hai người từng nói chuyện hợp ý nhau, nhưng giờ đây gần như anh ta không thèm nhìn mặt cô nữa. Jun cũng đành chấp nhận, cô ấy đã đối xử với em gái người ta như vậy, việc cô ấy không bị đuổi thẳng cổ khi đến thăm nhà này đã là may mắn lắm rồi. Say rồi thì ngủ lại đây đi, không cần về đâu. Chàng trai cao giáo ngồi vắt chéo chân nhấm nháp rượu vang một cách thư thái, cất lời khuyên cô vợ của em gái mình lúc này đang dâng ly nước lọc cho vợ mình, hy vọng cô ấy sẽ tỉnh táo bớt cơn say.
Sau bữa tối, Nai đã rủ Jun cùng uống rượu, với sự tham gia của một thành viên khác là ông Thanachai. Ly rượu của người ít nói và ít khi từ chối này liên tục được rót đầy, lại còn bị xúi giục uống nhiều hơn bất cứ ai. Không lâu sau, cô ấy trở nên mềm nhũn, và tất nhiên, cả hai người đàn ông đều bị Phiza Cha la mắng vì dám hùa nhau chúc rượu chị Jun yêu quý của cô. Thế anh Nai chúc cho chị ấy uống nhiều làm gì chứ? Bố cô không chịu cản ảnh luôn. Ông Thanachai kêu oải oái nhưng trong lòng lại thấy buồn cười. Thấy con gái lườm cháy mặt, ông cảm thấy ngứa ngáy muốn trêu thêm. Khi họ còn ngồi uống, Phiza Cha đã lần đi nũng nịu mẹ mình, không hề bận tâm xem vợ mình đang phải đối mặt với điều gì. Nhưng vừa xuống thấy cảnh đối phương ngồi mặt đỏ bừng, mắt nhìn lờ đờ, cô lập tức sốt sắng chạy đến chăm sóc. Nong Nin vẫn mãi là Nong Nin, một đứa trẻ cố gắng cứng rắn với ai đó, nhưng cuối cùng vẫn không thể làm tốt được. Để lỡ run say rồi ăn nói sằng bậy, anh còn có cớ để xử lý chứ. Nay đưa ra lý do tại sao anh và bố mình lại liên tục chúc rượu cho cô gái ít nói đó. Lời giải thích đó khiến Phiza Cha trừng mắt nhìn ngay lập tức. Bố cũng nghĩ rằng Jan sẽ nói được điều gì khác, ngoài lời xin lỗi vì đã không chăm sóc tốt cho con gái bố như đã hứa. Bố và anh Nai muốn chị ấy nói điều gì à? Đại loại như là yêu Nong Nin hết lòng, không hề muốn ly hôn, nhưng xin ly hôn, vì thương Nong Nin phải đối mặt với tình huống khó xử. Kiểu như vậy, chàng trai sở hữu khuôn mặt điển trai thì thầm bên tai em gái để chỉ. Hai người họ nghe thấy, anh chỉ mong được nghe một lý do khác, biết đâu nó có thể giúp chữa lành vết thương lòng cho Phiza Cha phần nào. Nhưng dù vậy, Jun vẫn chưa bao giờ nói ra điều đó. Có lẽ phải chấp nhận rằng lý do mà nữ luật sư tài giỏi đó đưa ra là toàn bộ sự thật, không hề có bất cứ điều gì che đậy như anh thầm hy vọng. Jun nghĩ rằng Phiza Cha không thể chịu đựng những gì đang phải đối mặt, cũng như chính bản thân chị ấy cũng không chịu đựng nổi. Lý do ly hôn chỉ là vì không thể duy trì cuộc sống hôn nhân giữa tình cảnh bất hòa, nên xin chịu thua. Em phải về đây, lần tới, ai chúc rượu chị Jun nữa, em sẽ giận hết đấy. Cô phồng má dọa bố và anh trai. Còn hai người đàn ông không hề tỏ ra sợ hãi, họ cười một cách yêu chiều. Jun không say đến mức đó, cô chỉ chậm hơn bình thường, dù là nghĩ hay nói, cô đều không kịp với người khác. Và dù biết rõ khi say cô gái này không phải người nói nhiều, nhưng họ vẫn thầm hy vọng lần này sẽ khác. Tuy nhiên, cuối cùng họ lại thất vọng. Jun vẫn là người đó, người vốn ít nói, khi cơ thể tiếp nhận cồn thì lại càng ít nói hơn. Cưng chiều ghê, say rồi thì ai phải chăm sóc đây hả? Chẳng phải là em sao? Ai mà muốn chịu khổ chứ? Lo lắng muốn chết. Vì biết vợ mình không giỏi uống, nhưng cô em gái xinh đẹp của Nai vẫn miệng không nói thật, tìm cách lảng tránh rằng cô sợ bản thân mình vất vả. Mục đích của lời nói dối trắng trợn đó có lẽ không phải để bố và anh trai tin ngay từ đầu. Người mà cô muốn hiểu được điều đó, chính là người đang ngồi im lặng vì men rượu vàng đắt tiền. Rồi, về cẩn thận nhé. Đi nổi không đấy? Nổi ạ, Nong Nin sẽ không vất vả đâu. Nai định hỏi em gái, nhưng người trả lời lại là người đang say xỉn kia. Không chỉ vậy, Jun còn khẳng định chắc nịch rằng cô sẽ không làm phiền vợ mình nữa. Chị sẽ không làm Nong Nin phải vất vả đâu. Ừ nhỉ, có lẽ tai chị ấy chỉ nghe được mỗi câu này thôi. Lái xe cẩn thận nhé Nin. Ông Thanachai sợ con trai và con gái sẽ tiếp tục tranh cãi làm muộn hơn nữa, nên vội vàng cắt lời ngay lập tức. Vâng ạ bố. Phiza Cha đáp lời, vừa giơ tay chắp lại chào bố, rồi quay sang anh trai. Em về đây. Ừ, bé cưng, đã nói với mẹ là về chưa? Nói rồi ạ, con xin phép về trước ạ, thưa bố. Con chào bố. Jun cúi chào bố vợ, rồi quay sang chào chàng trai đang nhìn cô ấy với ánh mắt không thiện cảm. Chị về trước nhé, Nai. Vâng. Phiza Cha lắc đầu khi thấy anh trai giữ vẻ mặt nghiêm nghị với Jun, nhưng cô không nói gì. Cô khoác tay người bên cạnh để họ cùng đi khỏi khu vực đó, hướng đến chiếc xe hơi đang đỗ trong nhà để xe. Cặp vợ đi sát cạnh nhau nhất trong vòng 2 tháng qua. Nếu Jun không uống rượu, Phiza Cha sẽ không bao giờ kề sát bên như thế này. Có khi còn đi cách xa cả sải tay. Và vì hiếm hoi lắm mới có thân hình mảnh rẻ của cô tiểu thư nhà pha cha ra tựa sát vào, trái tim không nghe lời kia của Jun bỗng đập loạn xạ. Cô ấy bỗng cảm thấy hồi hộp, vì mùi hương thơm thoảng của em ấy ở khoảng cách gần, cùng với cảm giác ấm áp từ bàn tay mềm mại đang khoác chặt cánh tay mình. Cô ấy luôn nhớ và khao khát những cử chỉ thân mật từ Phiza Cha. Việc bất chợt nhận được dù chỉ một chút ít ỏi cũng ảnh hưởng mạnh mẽ đến trái tim cô ấy. Sẽ ra sao nếu cô ấy giả vờ làm một điều gì đó để mưu cầu lợi ích cho bản thân? Chỉ chần chừ trong chốc lát, cơ thể đã quyết định hành động, cô ấy bắt đầu lảo đảo. Lập tức, cô gái bên cạnh phải vòng tay ôm lấy eo cô ngay. Nếu lần sau còn xảy nữa, tôi sẽ bỏ mặc cô ngủ lại đây đấy. Em ấy lên giọng trách mắng, điều này không có gì mới lạ. Đó là những lời mà Jun đã nghe suốt từ khi họ yêu nhau cho đến khi chuyển sang trạng thái vợ vợ. Nhưng điều mà cô ấy đã nghe gần đây và không hề muốn trở thành thói quen là cách xưng hô xa cách. Nếu là trước khi họ có những rạn nứt nghiêm trọng như bây giờ, Phiza Cha đã nói, nếu lần sau chị Jun còn say nữa, em sẽ bỏ mặc chị ngủ lại đây nhé, chứ không phải nói tôi sẽ bỏ mặc cô ngủ lại đây như thế này. Cô ấy nhớ Nong Nin của ngày xưa quá. Chị không say đâu, chỉ hơi choáng thôi, đi đứng tử tế được không? Nghe người nhỏ hơn quát bằng giọng gay gắt, Jun liếc nhìn khuôn mặt xinh đẹp đó và nở một nụ cười ngay tức thì. Chị xin lỗi. Mặc dù lên tiếng xin lỗi, nhưng người nói không hề thể hiện thái độ hổ lỗi nào. Phiza Cha liếc cô rồi thở dài, chấp nhận bỏ qua. Cô vội vàng đưa người đang trong tình trạng không bình thường kia vào xe để họ có thể về nhà. Dung ngồi ở ghế hành khách và liếc nhìn người lái xe, thầm nghĩ hình ảnh Phiza Cha lái chiếc xe này là điều hiếm khi cô có cơ hội chứng kiến.
Bởi lẽ, người thường xuyên điều khiển phương tiện này là chính chủ nhân của nó, Jun, người chủ nhân chưa hề bỏ ra một xu nào để mua nó. Rất nhiều tài sản lớn mà cô đang sở hữu đều do gia đình Facha tặng cho. Nói thật, nếu phải tự mình mua chiếc xe hơi đắt tiền này, Jun có lẽ sẽ không mua, vì nó quá tầm so với khả năng của cô. Và chính vì lý do đó, đồng nghiệp của cô luôn trêu chọc rằng nếu họ cũng may mắn, chột xa chính gạo, trở thành con dâu ông chủ như cô, họ sẽ dành cả ngày để chiều chuộng vợ, làm mọi cách để đối phương hạnh phúc, để cuộc đời bình thường của một nhân viên tầng lớp trung lưu được thoải mái cả đời. Việc kết hôn với cô con gái út nhà Facha đã giúp cuộc sống của cô dễ dàng vượt trội so với những người cùng cấp. Việc kết hôn với cô con gái út nhà Facha đã giúp cuộc sống của cô dễ dàng vượt trội so với những người cùng cấp. Đó là sự thật mà Jun không thể chối bỏ. Và bởi vì cô đã nhận được quá nhiều, nhưng lại không thể mang lại hạnh phúc cho vợ, điều này luôn ám ảnh trong lòng cô. Nữ luật sư cảm thấy không ít hổ thẹn, cảm giác như mình đã vơ vét được cả đống từ Facha, nhưng lại không thể đáp lại bất cứ điều gì cho đối phương. Cô là một người vợ tồi tệ như lời em ấy nói. Jun cứ nghĩ mãi như vậy suốt quãng đường, không hề có bất kỳ cuộc trò chuyện nào. Jun chìm sâu trong suy nghĩ của mình, còn người lái xe thì chuyên tâm điều khiển phương tiện, không cố gắng tìm chuyện gì để trao đổi. Cho đến khi về đến nơi, hai người đi vào nhà, Facha đi trước, Jun theo sau. Đi được một đoạn, cô gái trẻ hơn dừng lại, quay người nhìn cô ấy, rồi hỏi một điều khiến người kia lỡ mỉm cười mà không hề hay biết. Tự tắm được chứ? Nếu chị không tắm được, Nongnin sẽ tắm giúp chị à? Đừng có sắc sược, người lớn tuổi hơn bật cười rồi từ từ gật đầu. Tắm được. Nhận được câu trả lời, Facha quay người bước đi tiếp, nhưng rồi lại khựng lại lần nữa. Cô quay lại nhìn người phía sau lần thứ hai. Vào phòng ngủ tôi mà tắm. Sợ cô trượt chân té vỡ đầu, lại phải khổ sở đưa đi bác sĩ nữa. Nói dứt câu, cô bỏ đi ngay, không đợi câu trả lời nào. Mặc dù vậy, người nhận được đặc quyền hơn mọi ngày vẫn cất tiếng gọi theo. Dạ, Nongnin. Jun đáp lời và mỉm cười tủm tỉm, đồng thời cô chăm chú nhìn bóng dáng mảnh dẻ của vợ đang dòi xa dần, trước khi nhanh chóng bước theo. Căn phòng ngủ hiện tại chỉ có Facha làm chủ được mở ra đón tiếp. Jun bước vào không gian đó. Cô dừng lại giữa phòng và đưa tay kéo nút thắt dây quần vải, định cởi bỏ món đồ này. Ngay lập tức, cô vợ trẻ nhìn thấy hành động đó thì mở to mắt kinh ngạc, đồng thời lên tiếng ngăn cản trong khi khuôn mặt xinh đẹp đỏ bừng như trái cà chua. Rồi cô tính cởi cái gì ở đây? Đáng yêu dễ sợ, Nongnin lúc ngược là đáng yêu nhất trên đời luôn. Ủa, bình thường Nongnin cũng cởi ở đây mà. Cô càng nhắc đến những hành động lúc hai người còn có mối quan hệ tốt, khuôn mặt Facha càng đỏ hơn trước. Rồi bây giờ có bình thường không? Người cố tình trêu chọc bật cười. Ngay lập tức, một ánh mắt trừng trừng đầy ý muốn gây sự nhìn thẳng vào cô. Cô gái vừa la hét lúc nãy nhận ra mình bị trêu, liền nghiến răng quyết tâm trả đũa thích đáng. Nếu cô không đi chỗ khác mà cởi, tôi sẽ cởi giúp cô đấy. Jun hơi giật mình. Cô không nghĩ đối phương lại phản ứng nhanh đến vậy. Cô chỉ muốn nhìn thấy khía cạnh đáng yêu của em ấy một chút thôi, sau bao ngày căng thẳng với nhau. Không cần đâu. Cắt lời xong, người đang ở thế khó xử vội vã bỏ đi, bỏ mặc người còn lại nhìn theo rồi lén cười một mình. Nongnin vẫn mãi là Nongnin, người đó vẫn nhút nhát như xưa không hề thay đổi. Thời điểm duy nhất mà cô vợ trẻ của cô có thể vứt bỏ hoàn toàn sự nhút nhát là khi ngọn lửa dục vọng bùng cháy tột độ. Bởi vì trong khoảnh khắc bị ham muốn chiếm hữu, người kia dường như trở nên mê muội, quên đi sự xấu hổ ngay lập tức. Nghĩ đến đây, khuôn mặt xinh đẹp của người đã lâu không có hoạt động tình ái cũng nóng gian. Tự mình nghĩ những điều điên rồ, tự mình cảm nhận một mình, đúng là tình trạng khó chữa rồi. Hết phần 1, các bảo bối đừng quên nhấn thích và theo dõi để đón chờ phần 2 của câu chuyện nhé.